Chào các bạn, thì lần trước á, mình có trên tay cũng như là có sao test cái sản phẩm là bàn phím cơ custom sau của Keychron Q1. Thì đó là một cái version mà mình xài mình cảm thấy ưng nhất trong việc là chơi game cũng như là xử lý về văn phòng, bao gồm là Word hay là Excel hoặc là PowerPoint. Kể cả việc là soạn thảo văn bản cho website cũng như là một số cái thao tác mà công việc thường ngày của mình. Thì kế đó thì mình có mượn một cái phiên bản tiếp theo nữa là Keychron Q2 ra đời sau cái Q1. Thì nhà Keychron cho ra đời cái con Q2 này á, với một cái layout chỉ có 60% thôi, nó giống với con Keychron K6 mà Keychron ra đời cách đây cũng nhiều năm rồi. Thì hai sản phẩm này á, về cơ bản không khác gì nhau hết, chỉ khác ở chỗ cái hàng phím F thôi. Phím F trên này nè, giả sử như mà chúng ta sử dụng Excel hoặc là chơi game thì bắt buộc chúng ta sẽ rất khó để làm quen với cái bàn phím 60% custom này. Chúng ta chỉ có thể là sử dụng rất khó trong việc là thao tác những bàn phím chức năng ở trên. Thì với cái sản phẩm Q1 thì mình sử dụng mình thấy hài lòng và cảm giác gõ hành trình phím cũng như là những cái phím chức năng. Nhưng mà qua tới Keychron á, thì mình có mượn, mình có thử, mình xài vài ngày nhưng mà thật sự rất khó quen các bạn. Thì với sản phẩm Keychron Q2 thì chúng ta về mặt thiết kế, về mặt thiết kế với mặt công nghệ á, nó tương đương với con Q1. Thì mình có để cái video các bạn có thể tham khảo lại cái Keychron Q1 này trong cái nội dung bên trong cái video này. Rồi, mình quay lại con Q2. Thì với con Q2 á, cái thiết kế của nó chỉ có 60% layout thôi. Thì dẫn tới cái chuyện là gì? Chúng ta chỉ có thể là tập trung vào chuyện là typing thôi. Thường thì chúng ta có thể là gõ văn bản hoặc chúng ta có thể là dùng cho một số lập trình viên. Thì như vậy dẫn tới cái chuyện là nếu chúng ta dùng nó đơn giản chỉ là gõ typing, gõ văn bản thôi thì ok, xài con Q2 khá là ổn, gọn. Bàn phím, các phím layout nó sắp xếp tương đối là thuận cái tay của mình cho chúng ta thao tác thường ngày. Còn nếu chúng ta mà sử dụng mà có Excel nữa hoặc là cần đòi hỏi nhiều phím chức năng hơn thì con Q2 này nó không đáp ứng được, nó rất khó trong việc sử dụng như vậy. Rồi mình chia sẻ một chút về cái thiết kế, vẫn là cái phay nhôm nghiêng khói này là màu silver, phay nhôm nghiêng khói silver, có hai phím chức năng Mac và Windows. Cổng là Type C, ở đây có những cái ốc được mạ vàng lục giác, chúng ta mở chúng ta có thể custom bên trong theo cái mong đợi của chúng ta, bao gồm việc là log farm hay đổi cái ballast các kiểu, ra tháo ra là ở nhà. Kèm với cái hộp phụ kiện sẽ có những cái công cụ chúng ta mở cũng như là xử lý cái này. Rồi tiếp nữa là ở đây thì cái bảng này bạn mình mua là có chỉ mua cái kit thôi, và switch và cái keycap thì bạn mình sẽ mua riêng bên ngoài. Thì ở đây nó vẫn có cái núm để chúng ta vặn chỉnh, có thể custom được là zoom out zoom in hoặc là tăng giảm volume nằm đây phím này. Chúng ta phải tải phần mềm của Keychron và chúng ta tiến hành custom. Cái thứ hai nữa là cái này là bạn mình đã sử dụng cái bộ switch màu hồng của Aco. Thì cái này là nó nhẹ, nó light, thì khi chúng ta gõ chúng ta sẽ không phát ra cái âm, thì cảm giác gõ sẽ nhẹ hơn và đỡ khó chịu hơn nếu mà nhà chúng ta có người lớn tuổi hoặc là em bé. Cái thứ hai nữa là về keycap, bạn thấy cái keycap đây là hai lớp dày hơn so với cái keycap mà của Keychron trong cái bản theo cái này bản mà trước đây mình xài, nó chỉ có một lớp thôi. Các bạn xem này, các bạn xem này, cái bản mà bạn của mình đó là đây là có hai lớp, màu trắng màu đỏ. Còn cái bản của Keychron, một cái keycap mà theo cái bàn phím của Keychron Q1 mua là chỉ có một lớp thôi, thì cảm giác nó sẽ mỏng hơn và gõ nó không đã. Thì khi chúng ta gõ chúng ta sẽ có cảm giác, mình sẽ thử brow switch, nó sẽ nghe tiếng rồi. Rồi
chúng ta chuyển cho thử cái bản like của Arco, chúng ta sẽ nghe nó nhẹ hơn, nó êm hơn rất là nhiều. Trên này là có một cái cơ chế, bạn thấy là cái chức năng nhún nhảy của cái thế hệ bàn phím Q của nhà Keychron. Khi chúng ta gõ, cả bàn phím này sẽ theo cái lực của chúng ta đè xuống, dẫn tới là cái cảm giác gõ nó sẽ êm hơn và cái lực nó được tản đều trên bàn phím này, thay vì nó chỉ là dồn trên một phím như những cái bàn phím thông thường không có cái chức năng nhún nhảy này. Về mặt trải nghiệm mà cảm giác gõ thì khi chúng ta custom được switch cũng như là custom được keycap, thay vì chúng ta dùng theo bộ kit từ nhà sản xuất, chúng ta mua bên thứ ba, ở đây là bạn mình mua là của Arco, thì cảm giác gõ sẽ êm hơn và gõ sướng hơn. Thì về mặt mà giá tiền thì cái bản này bạn mình mua là cái kit cộng với switch cộng với keycap, thì cái giá của nó đâu đó cũng tương đương với một bộ full khi chúng ta mua từ nhà Keychron. Với những cái bàn phím dòng Q của Keychron này cho phép người dùng được phép custom nhiều thứ, thì nếu chúng ta là một người đơn giản mua về sử dụng thôi, thì như mình mua mình dùng, không cần phải custom switch hay là keycap gì hết. Tuy nhiên với một số anh em mà cảm thấy mà thích cảm giác gõ êm hơn, hoặc là thích màu sắc nhiều hơn, hoặc là thích những cái, hoặc là quen với những loại switch, ví dụ như là Cherry Switch hoặc là Arco Switch, thì có thể là tiến hành là mình có thể là chỉ mua cái kit thôi, không có switch và keycap. Sau đó chúng ta về chúng ta tiến hành là mua switch và keycap theo như cái sở thích của mình và tiến hành gắn trên cái bàn phím này. Thì cái bàn phím này có một cái là hỗ trợ cổng 5 pin, hỗ trợ được là switch 5 pin và switch 3 pin. Chúng ta chỉ việc mua về chúng ta cắm vào, sau đó chúng ta phủ keycap theo yêu cầu, theo như sở thích lên. Chúng ta chỉ có một bộ bàn phím theo như cái sở thích cá nhân của mình và chúng ta tiến hành trải nghiệm nó. Thì như vậy là tăng cái tính trải nghiệm cũng như là cá nhân hóa cái bàn phím đơn giản nhất mà chúng ta có thể làm. Thì video này mình giới thiệu về cái sản phẩm Keychron Q2 được bạn mình custom cũng sơ switch và cái keycap. Thì mong anh em follow kênh mình, nếu mà cảm thấy hứng thú với cái sản phẩm này có thể mua trong cái link bên trong cái video này. Cảm ơn các bạn rất là nhiều.